Cái hiện tượng của cái máy này hiện tại bây giờ là nó đang bị rỉ nước, là do là cái van cấp nước nó bị hở, nó đóng không kín, cho nên là khi mình giặt xong ấy, là khi máy bắt xong là để qua đêm, là sáng hôm sau là nước nó đỏ, là nó sẽ làm ướt quần áo. Thì bây giờ thì mình sẽ chỉ cho các bạn cách khắc phục cái sự cố này rất là đơn giản mà không phải mất tốn tiền kêu thợ. Trước tiên mà mình tháo ra thì đầu tiên là mình phải rút cái phích điện này cho nó an toàn này. Xong rồi mình khóa cái van cấp nước cho cái máy này. Đó, tiến hành là mình tháo ra, tháo cái dây này ra khỏi cái máy. Đây là cái dây cấp nước cho máy. Và khi mình nhận biết được cái van cấp nước nó nằm ở đâu thì là cái đầu tiếp điểm của cái dây cấp nước này là nó là chính là đầu của cái van. Bây giờ mình tiến hành mình tháo. Đây là hai cái vít. Cái vít này này nằm ở đây là rất dễ tháo. Và tiến hành mình mở nó lên. Cái này còn lắm nào nó rất là dễ đóng. Mình cứ mạnh dạn mạnh tay lên thì cái chốt nó không gãy được, nó chắc. Đây là cái cụ thể là đây là cái van cấp nước, và cái sự cố của nó nằm ở đây. Thì bây giờ là trước tiên là mình rút cái dây này ra. Trước khi mình rút ra thì mình nếu như là các bạn không có chuyên môn thì nên đánh dấu cái đầu dây này lại từ 1, 2, 3, 4 từ ngoài vào trong, để đến lúc mình ráp lại cho nó không bị sai. Cái dòng Toshiba này của nó thì là nó gồm hai cái van, tức là van kép. Một số những dòng như Samsung hay là LG thì nó chỉ có một van thôi, nhưng cái nguyên lý của nó thì cũng giống nhau cả thôi. Trước tiên mình tháo cái van này ra thì mình phải lấy cái khay đựng xà bông ra, bởi vì là nó nằm liền vào bên trong, nó rất là vướng. Tiến hành mình tháo ra này. Đây nó có hai cái chốt này, rất là đơn giản. Lật chốt này cái là mình nhấc cả cái cụm này ra đây. Đó, đây là cái cụm của cái van cấp nước cho cái máy giặt. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình mở cái này ra, mình khắc phục cái sự cố của cái van này rất là nhanh và đơn giản thôi. Rồi, bây giờ mình tiến hành mình tháo nó ra. Chỉ có 3 cái. Đó, đây chính là cái van cấp nước cho máy giặt. Đây nó là hai cái cuộn dây nó tạo thành cái rơ ne. Bây giờ mình khắc phục nó như thế nào cho nó không bị rỉ nước nữa là được. 6 cái ốc nó siết rất là chắc, bởi vì là cái áp lực của nước mà từ ở trên bồn của mình xuống, từ trên cao nó xuống là nó rất là lớn. Nếu như nó không được giữ chắc là nó sẽ xì nước ra. Đấy, xong. Nhớ là trước khi các bạn tháo ở máy ra là phải để ý rất là kỹ hai cái gioăng này, bởi vì hai cái gioăng cao su này nó rất là quan trọng. Nó kín nước khi mà mình ráp nó vào trong cái hộp này. Nhiều những người không để ý mà nó rơi mất là mình lại phải đi mua và đi kiếm, là nó rất là khó. Đó, đây. Cái gioăng cao su này, bởi vì là này là phòng thôi, nhiều khi nó ít khi nó xảy ra lắm, nhưng mà ví dụ như nó mà nó bị thủng, nó rách rồi thì là nó không còn tác dụng nữa, thì là mình buộc phải thay cái mới. Còn trường hợp nó xảy ra như vậy là rất là ít, thì mình cẩn thận thôi, vì những cái gioăng này người ta làm chính hãng là rất là bền. Đó, như vậy là những cái gioăng này là nó chưa có vấn đề gì. Đây chính là cái rơ ne.
Mà cái chính của nó là nó dùng cái rơ ne này, cái lò xo này nó để nó đẩy vào cái hai cái nắp cao su này, cái gioăng này nó là chính là cái van đóng mở để cho nước nó cấp từ ở trên xuống và nó mở ra. Khi mà cái rơ ne này nó hút vào thì là nó mở ra để cho nước nó vào. Còn khi mà mình không máy nó cắt rồi là cái rơ ne này nó phải có đủ cái độ đẩy. Thì cái sự cố của nó đơn giản là cái lò xo, hai cái lò xo nó nằm ở hai cái bên này. Đó, thì hai cái lò xo này nó qua quá trình mình sử dụng thì nó sẽ bị nén lại. Khi nó nén lại thì nó yếu đi thì cái độ đẩy vào cái gioăng cao su này nó không được kín nữa. Cái áp lực nước nó đẩy mạnh hơn thì là nó sẽ rỉ nước ra. Đơn giản vậy thôi. Và bây giờ mình chỉ cho các bạn cách khắc phục cái lò xo này. Thì mỗi một dòng máy nó còn khác nhau, nhưng mà mình cái đơn giản là dòng nào mình trực tiếp dòng đó. Thì như cái này là mình lấy một cái thước, mình đo nó lên xem nó là bao nhiêu phân. Thì cái này nó đang là nằm ở là 2/6. Thì như vậy là mình cứ căng lên khoảng từ 10 đến 12% là được. Thì cái này nó 12% mình nó căng lên nó thành khoảng độ 3 phân. Đó. Nó tùy theo, tức là dòng nào cũng vậy, khi mà nó bị thời gian thì là nó sẽ lùi lại, nó còn mất đi 10%, thì bây giờ mình tăng lên 10 đến 12% cũng được, nhưng đừng có căng quá. Thì cũng có những dòng máy thì nó lò xo nó ngắn hơn, nhưng mà mình cứ nâng nó lên, ví dụ như nó 2 phân thì mình cho nó lên thành 2/3, 2/2 gì đấy. Đó. Để mình đo hai cái nó cứ bằng nhau là được. Cái thứ hai thì mình không cần phải đo thêm nữa. Bây giờ mình tiến hành mình ráp nó lại. Một cái sự cố nó rất là đơn giản, mình biết cách khắc phục thì nó rất là đơn giản. Còn nếu như mình mà không biết thì mình kêu thợ vào người ta sửa cho mình thì nó mất ít nhất là bây giờ như ở thành phố thì hay là ở nhà quê chăng nữa mà có gặp được thợ rất là nhanh thì mất từ 2 đến 3 tiếng. Còn không bình thường thì người ta cái hạn mình trong một ngày. Còn công còn việc nữa thì nói chung là mình làm đấy thì nó chỉ mất khoảng độ các bạn không chuyên môn thì mất khoảng độ nửa tiếng thôi. Còn nếu như gọi là biết một chút về sửa chữa thì nó như mình thì nó chỉ mất được khoảng độ 10 phút thôi. Nên là mình vừa làm vừa chỉ cho các bạn cách làm thì là nó lâu như vậy thôi. Còn đến khi mà mình thực hiện mà mình làm thì nó rất là nhanh. Và bây giờ như mình có kêu thợ vào chưa chắc người ta đã khắc phục cho mình, mà có khi là người ta lại bảo mình là cái van này nó hư thì người ta thay cho mình cái mới, nó rất là tốn tiền. Một cái van là như thế này, bây giờ người ta vào người ta thay, người ta tính cả công phải mất tầm ít nhất cũng phải cả 200 đến 300 ngàn. Cái vị trí của cái van cấp nước này nó nằm cũng rất là đơn giản mà nó rất là dễ nhận biết. Chắc chắn là cái vòi nước nó cấp vào chỗ nào là đấy là đầu tiên của cái van. Rồi, bây giờ mình cấp nước vào. Cấp nước vào. Rồi mở thử ra này. Đó, nước nó không còn rõ nữa. Như thế này là coi như là mình đã khắc phục xong được cái hiện tượng nước nó rỉ rất là đơn giản. Đó, bây giờ là không còn có hiện tượng rỉ nước nữa. Còn hồi trước đấy là nó rõ rất là nhanh. Đấy, như các bạn xem ở cái quay đầu tiên lúc mà mình chưa tháo ra là nó nhiều rất là mạnh. Bây giờ là qua khi thời gian mình mở ra mình khắc phục, mình căng lại cái lò xo rồi là nó nén đủ rồi, là nó đóng kín rồi, là nó không còn hiện tượng rõ nước nữa. Đó. Đây, bây giờ mình tiến hành mình ráp vào máy. Vào máy này, nắp và đúng cái vị trí của nó. Rất là đơn giản. Nghe cái
chốt ăn là cái là xong. Đấy. Để các bạn tiến hành lắp ráp cho lại cái dây điện cho nó. Làm xong rồi mình cấp nước lại như cũ và lại mình hoàn thành. Mình muốn chia sẻ cái kinh nghiệm thực tế là cái máy của mình nó như thế nào, mình chia sẻ để những ai có cái hiện tượng như vậy thì mình khắc phục cho nó dễ. Rồi xong rồi mình tiến hành mình lát cái hộp xà bông vào nữa là coi như kết thúc. Rồi xong.